Nếu như các bạn sử dụng MACD thì các bạn có thể vào lệnh sell tại khu vực này, thử xem với cái chỉ báo mới Impulse MACD thì kết quả sẽ như thế nào. Như các bạn đang thấy trên màn hình thì chỉ báo Impulse MACD đang cho tín hiệu đi ngang. Như vậy thì chúng ta để tránh được một tín hiệu nhiễu ở trong trường hợp này. Chào mừng các bạn quay trở lại Em Invest, mình là Minh. Như bạn nhìn thấy ở trong tiêu đề video ngày hôm nay, ở trong video này mình sẽ chia sẻ với các bạn một cái phiên bản nâng cao, một phiên bản mới hơn của chỉ báo truyền thống mà chúng ta đang sử dụng. Đấy chính là chỉ báo MACD. Và với cái chỉ báo này, với cái bản nâng cấp này, mình thấy là nó đã được kiểm chứng và nó có thể đem lại cái lợi nhuận hơn gấp 3 lần so với cái chỉ báo cũ. Và đây là một cái cải tiến nó thực sự rất là đáng giá và rất là có giá trị. Và những cái này mình học được từ những trader nước ngoài và mình đã xem và mình đã có trong những khoảng thời gian mình nghiên cứu. Và trong video này mình muốn chia sẻ và mình muốn có thêm những cái nhận định cũng như là có thêm những cái góp ý, cái đóng góp của các bạn để chúng ta hoàn thiện thêm những cái này. Và đối với mình thì mình vẫn là một người theo trường phái cổ điển và mình vẫn luôn tin rằng những cái chỉ báo cũ, những cái điểm MA, RSI, MACD, tất cả những cái đó nó đã có giá trị từ bao năm nay. Đến thời điểm hiện tại, cái mà chúng ta cần làm, chúng ta sẽ tinh chỉnh lại, chúng ta sẽ nâng cấp lại nó một chút để phù hợp với điều kiện của tình hình thị trường trong thời điểm hiện tại. Và trước khi chúng ta tiếp tục cái nội dung của video chúng ta ngày hôm nay, nếu các bạn là những trader mới ở trên thị trường và bạn đang cần tìm một nơi để các bạn cập nhật thêm những tin tức, những cái tín hiệu về thị trường vàng, thị trường Bitcoin và những cái cặp chỉ số ví dụ US 30, các bạn để tham gia ở trong nhóm Em Invest Private cùng với mình. Đây là một nhóm hoàn toàn miễn phí và để tham gia thì các bạn thể vào trong cái phần mô tả dưới bất cứ cái video nào của mình. Bạn bấm vào cái phần form đăng ký nhóm hỗ trợ trader mới miễn phí hoặc có thể nhắn tin cho mình qua số Zalo vào 0969 156969. Bên cạnh đó, nếu bạn quan tâm về những khóa học của mình về phân tích trade vàng cũng như các loại tiền tệ thì có thể bấm vào cái đường link là eminvest.vn/online. Và những cái thông tin khác về những người bạn của mình, ví dụ như app tổng hợp tín hiệu về vàng, dầu US 30 thì bạn có thể tham khảo và tìm thấy được ở dưới cái phần mô tả. Và để tiếp tục thì chúng ta sẽ đi đến những cái nội dung chính của video chúng ta ngày hôm nay. Ở trong video này, trước khi chúng ta nói về cái phần MACD cải tiến, cái bản nâng cấp thì chúng ta sẽ phải biết và chúng ta phải nhớ lại được về chỉ báo MACD truyền thống nó là cái gì. Thì ở đây chúng ta sẽ thấy là MACD là một chỉ báo giúp chúng ta xác định được cái xu hướng thông qua cái sự giao cắt của hai đường, đấy chính là đường MACD và đường Signal. Và nếu như cái đường MACD cắt từ dưới lên trên cái đường Signal hay là cái đường màu xanh cắt lên trên đường màu cam, và ở đây chúng ta sẽ thấy là đồng thời histogram cũng sẽ xuất hiện màu xanh, thì điều này sẽ cho chúng ta thấy một điều, đấy chính là xu hướng đang chuyển thành một xu hướng tăng và chúng ta sẽ có cơ hội để chúng ta tìm kiếm một cái điểm để chúng ta sẽ mua. Và nếu như đường MACD cắt xuống dưới đường Signal hay đường màu xanh cắt xuống dưới cái đường màu cam thì lúc này histogram sẽ xuất hiện là màu đỏ. Và điều này sẽ cho chúng ta thấy là xu hướng đang đi xuống và nhiều khả năng chúng ta sẽ thấy là giá nó sẽ giảm. Thế nên chúng ta sẽ tìm kiếm một cái điểm để chúng ta sẽ set up một cái lệnh sell. Như đã nói thì các bạn sẽ thấy MACD là một chỉ báo khá là đơn giản và khá là dễ sử dụng. Tuy nhiên thì nó lại có một vấn đề khá là phổ biến mà khi các bạn dùng cái chỉ báo này thì các bạn sẽ gặp phải. Đấy là nó sẽ hoạt động tốt trong thời điểm mà thị trường nó có xu hướng, có trend, có cấu trúc nó rõ ràng. Nhưng ngược lại ở trong thời điểm mà thị trường đi ngang, nó đi không rõ ràng, thì cái chỉ báo này nó sẽ cắt qua cắt lại và nó sẽ đem lại những cái hiệu quả nó không cao. Ví dụ như trong trường hợp này các bạn thấy rằng giá nó đang sideways khá là khó chịu, và nếu như các bạn vào lệnh lúc đường MACD cắt xuống dưới đường Signal như ở cái nến này thì các bạn sẽ thấy giá nó sẽ không đi xuống mà tiếp tục sẽ lại đi ngang. Và nếu như các bạn vào lệnh tại đây thì đây sẽ một tín hiệu thua và chúng ta sẽ phải gồng lỗ đối với cái lệnh này. Và chính từ những cái điều này thì nó mới đưa ra một cái nhu cầu, chính là một cái phiên bản MACD cải tiến, một cái phiên bản MACD nâng cấp để xử lý cái tình huống đó. Và cái chỉ báo mới này nó sẽ giúp bạn phát huy cái tác dụng của MACD như là xác định xu hướng, và nó sẽ giúp cho bạn loại bỏ những tình huống mà thị trường nó bị nhiễu, nhất là trong trường hợp sideways. Và cái chỉ báo đó thì mình sẽ giới thiệu cho các bạn ngay bây giờ. Ở trên TradingView các bạn thể tìm kiếm cái chỉ báo này với tên là Impulse MACD Indicator, và để cài đặt thì các bạn sẽ vào phần Indicator này, gõ cái chữ là Impulse MACD Indicator như mình đang hiển thị ở trên màn hình. Và sau đó chúng ta sẽ chỉnh sửa lại chỉ báo này một chút. Cái mục Input thì chúng ta sẽ sửa cái phần độ dài của cái đường MA sẽ là thành là 21. Sau đó các bạn vào mục Style và các bạn sẽ chỉnh lại những cái thông số như mình là được. Và các bạn nên nhớ đây là một chỉ báo mà mình có thể sử dụng trên TradingView miễn phí, và các bạn có thể sử dụng ở trên điện thoại hoặc là ở trên máy tính, tất cả đều được. Và trong quá trình các bạn cài đặt hoặc các bạn sử dụng thì nếu các bạn có những cái vướng mắc hoặc các bạn bị những vấn đề gì thì bạn cứ nhắn tin cho mình qua Zalo hoặc là nhắn tin qua cái fanpage. Cái số Zalo của mình đấy là số 0969 156969 và mình có thể chỉ cho các bạn cách nó cài miễn phí, và nó khá là đơn giản thôi, nó không quá là khó. Và quay trở lại với chỉ báo thì mình sẽ phân tích cái cấu phần của chỉ báo này. Tương tự như MACD thì cái này nó sẽ có 4 phần.
Đầu tiên đường màu xanh là đường MACD và nó có tên là Impulse MACD Line. Đường màu cam nó là cái đường Signal, và ngoài ra chúng ta có đường histogram và cuối cùng là đường 0. Và cách sử dụng cái chỉ báo này nó sẽ như thế nào các bạn sẽ xem. Giống như MACD truyền thống thì chỉ báo này sẽ giúp chúng ta xác định được cái xu hướng thị trường bằng cách theo dõi cái sự giao cắt của đường Impulse MACD và đường Signal. Nếu như cái đường Impulse MACD này cắt từ dưới lên đường Signal thì xu hướng lúc này là xu hướng tăng. Và ngược lại, nếu như đường Impulse MACD cắt từ trên xuống thì xu hướng lúc này nó sẽ là một xu hướng giảm. Tuy nhiên, nếu như hai đường đi ngang như thế này thì chứng tỏ rằng thị trường nó đang đi ngang, và đây sẽ là một cái thời điểm chúng ta sẽ không nên can thiệp hay chúng ta nên giao dịch trong giai đoạn này. Quay lại với ví dụ về trường hợp đi ngang của MACD. Nếu như các bạn sử dụng MACD thì các bạn thể vào lệnh sell tại khu vực này, thử xem với cái chỉ báo mới Impulse MACD thì kết quả sẽ như thế nào. Như các bạn đang thấy trên màn hình thì chỉ báo Impulse MACD đang cho tín hiệu đi ngang. Như vậy thì chúng ta để tránh được một tín hiệu nhiễu ở trong trường hợp này, mình đánh giá là khá là hay. Vậy thì ở thực tế chúng ta sẽ áp dụng cái chỉ báo này như thế nào? Đầu tiên thì các bạn sẽ hình dung đây một chỉ báo nó tương tự như MACD. Thế nên nó đơn giản thôi, các bạn chỉ cần thay MACD bằng chỉ báo này, sau đó các bạn áp dụng như bình thường là được. Tuy nhiên cái chỉ báo nâng cấp này nó sẽ có một vài chiến lược khác nữa mà mình sẽ chia sẻ với các bạn ngay sau đây. Đầu tiên chính là chiến lược về quá mua và quá bán. Và ở đến đây các bạn thể hỏi là MACD làm sao cho chúng ta thấy được là quá mua và quá bán, thì mình sẽ giải thích cho các bạn như sau. Để thiết lập vùng quá mua thì đầu tiên chúng ta cần zoom nhỏ vào biểu đồ. Lúc này các bạn thể thấy rằng có hai cái loại giao cắt. Đầu tiên chính là những cái giao cắt ở xa cái đường 0 và mình sẽ gọi đây là cái đường giao cắt chính. Loại thứ hai là những cái giao cắt gần với cái đường 0 và mình sẽ gọi đây những cái đường giao cắt nhỏ. Và chúng ta sẽ quan tâm đến những cái đường giao cắt chính ở trong cái thời điểm đó. Thế nên các bạn hãy thêm một cái đường ngang để phân biệt giữa hai loại giao cắt này. Và khi giao cắt ở trên cái đường quá mua, chúng ta thể canh vào được một cái lệnh bán. Đó là cái thiết lập về đường quá mua. Còn về thiết lập đường quá bán thì các bạn chỉ cần thiết lập tương tự và ngược lại là được. Mình sẽ lấy ví dụ cho các bạn dễ hình dung. Đầu tiên chúng ta sẽ quan sát biểu đồ của vàng trên khung thời gian là M15. Và lúc này mình thấy rằng chỉ có Impulse MACD đang ở dưới vùng quá bán và nó đang có một cái tín hiệu là giao cắt. Và lúc này chúng ta thể canh vào một cái lệnh mua ở trong cái giai đoạn này. Và tiếp theo sau đó chỉ vài cây nến sự giao cắt đã rõ rệt hơn và mình thấy rằng có một cây nến xanh tương đối mạnh ở trong giai đoạn đó. Thế nên là mình sẽ vào lệnh ngay tại cây nến xanh này, stop loss dưới vùng hỗ trợ. Và kết quả như thế nào các bạn hãy theo dõi cùng với mình nhé. Ngay sau đó thì giá đã bật lên ngay lập tức và lệnh này mình có thể có cái mức lợi nhuận tối đa lên đến là 4R. Và tiếp tục đến với ví dụ số 2 thì ở đây các bạn thể thấy rằng có một cái giao cắt là ở vùng quá mua. Và lúc này thì mình sẽ chờ đợi thêm một chút để có tín hiệu xác nhận nó rõ ràng hơn. Sau đó hai cây nến thì tín hiệu cũng đã rõ ràng nên mình đã vào lệnh ngay tại cây nến đỏ này. Stop loss ở phía trên cái vùng kháng cự và cái kết quả như thế nào các bạn hãy theo dõi cùng mình. Sau đó thì giá đã đi xuống và cái lệnh này đạt mức lợi nhuận là 5R. Như ở trên các bạn đã thấy đây là một chiến lược nó khá là đơn giản và là khá là hiệu quả. Tuy nhiên để làm tăng được cái tính chính xác của chiến lược này thì một vài điều mình muốn nhắc với các bạn nên hiểu về cấu trúc thị trường nhiều hơn, các bạn nên nắm rõ về những cái mô hình nến và nếu có thể sử dụng thêm một vài chỉ báo để xác nhận lại cái chiến lược này. Và rất là mong các bạn thể đóng góp mình thêm những ý tưởng về những cái điều đó, ở những cái chiến lược nào chúng ta có thể sử dụng cùng với MACD Impulse để chúng ta có kết quả là nó tốt hơn rất là nhiều. Ngoài ra thì có một chiến lược nữa nếu các bạn sử dụng cái chỉ báo này, đấy chính là chiến thuật breakout. Và như mình có vừa phân tích thì nếu chỉ báo Impulse MACD nằm ở đường 0 thì chứng tỏ rằng là thị trường đang đi ngang. Tuy nhiên nếu như hai cái đường Impulse MACD và đường Signal thoát ra khỏi đường 0 thì chứng tỏ rằng có xu hướng được hình thành sau cái giai đoạn đi ngang. Như vậy chúng ta sẽ vào lệnh theo cái xu hướng mới được hình thành đó. Và để sử dụng cái chiến lược breakout này chúng ta sẽ cần phải sử dụng lại chiến lược nhưng mà chúng ta có một chút điều chỉnh. Nếu thay vì sử dụng 21 chúng ta sẽ chỉ sửa lại cái thông số là thành là 34 như các bạn đã thấy trên màn hình. Và chúng ta sẽ cùng đi đến với biểu đồ của vàng khung thời gian là M5. Lúc này các bạn thấy rằng giá nó đang trong giai đoạn đi ngang, cái chỉ báo Impulse đang chạy ở trên cái mức đường 0 này. Và sau đó thì sao? Các bạn thấy rằng chỉ báo đã dần đi lên và báo hiệu rằng cái xu hướng tăng nó chuẩn bị bắt đầu. Thế nên lúc này mình sẽ vào lệnh ngay tại cây nến này, stop loss ở dưới cái vùng hỗ trợ và kết quả các bạn hãy theo dõi với mình. Ngay sau đó thì giá đi lên đúng như nhận định của mình và mức này đã đạt cái TP là 2R.
Và đây là một cái điều mà mình thấy khá là hay và khá là tốt. Nếu bạn sử dụng MACD truyền thống, bạn sẽ thấy là cái việc mà giao cắt với đường không là một cái mức rất là quan trọng, cũng như là histogram chuyển từ màu xanh chuyển sang màu đỏ, hoặc là từ màu đỏ chuyển sang màu xanh. Giao cắt của đường không sẽ là mốc rất là quan trọng. Và với cái chỉ báo impulse này và với cái sức mạnh của nó cũng như cái setup của chúng ta về cái mức thông số là 34, mình cho rằng chúng ta đã tìm được cái điểm mà nó bắt đầu của mấy con sóng đẩy tiếp theo, và chúng ta sẽ đi vào đó, chúng ta sẽ tìm kiếm được cái điểm khởi đầu con sóng tăng, điểm khởi đầu con sóng giảm, và đấy nó sẽ đưa ra cho bạn một cái entry nó rất là tốt để cho có thể tham khảo. Và trên đây là những cái điều mà mình muốn chia sẻ với các bạn về chỉ báo MACD phiên bản mới, và rất là mong các bạn sẽ dùng thử để chúng ta có thêm nhận định cũng như là chúng ta có thêm những góp ý về cái chiến lược cũng như là cái chỉ báo này. Và với cái bản nâng cấp này, mình đánh giá đây là một bản nâng cấp đáng giá. Nó sẽ giúp chúng ta tránh được cái tình trạng nhiễu, nó sẽ giúp cho chúng ta có được những cơ hội tốt hơn ở trên thị trường. Và nên nhớ các bạn hãy demo cỡ này, backtest cái chiến lược cũng như cái chỉ báo mới trước khi các bạn vào bất cứ một lệnh nào trên thực tế. Và thực sự rất là mong những cái góp ý cũng như là những cái lời khuyên các bạn để cái chỉ báo cũng như là cái hệ thống này được hoàn thiện thêm. Và một lần nữa, cảm ơn các bạn luôn dành thời gian theo dõi video của Em Invest, và hẹn gặp lại các bạn trong video lần sau. Xin chào.